Kinh Địa Tạng Bồ Tát Bổn Nguyện, Chí Tâm Quy Mạng Lễ, U Minh Giáo Chủ Bổn Tôn, Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát, Lạy Đức Từ Bi Đại Giáo Chủ, Địa La Dày Chắc Tạng Chứa Đủ, Cõi Nước Phương Nam Nổi Mây Thơm, Trưới Hương Trưới Hoa Hoa Vần Vũ, Mây Sinh Mưa Báo Số Khôn Lường, Lành Tốt Trang Nghiêm Cảnh Dị Thường, Người Trời Bạch Phật Nhân Gì Thế, Phật Rằng Địa Tạng Đến Thiên Đường. Chư Phật ba đời đồng khen chuộng, mười phương Bồ Tát chung tin tưởng, này con sẵn có thụy nhân duyên, ngợi khen Địa Tạng đức vô lượng, lòng từ do chứa hạnh lành, trải bao số kiếp độ sanh khỏi nàng, trong tay đã sẵn gậy vàng, giọng tan cửa ngục cứu toàn chúng sanh, tay cầm châu sáng tròn vinh, hào quang soi khắp 3000 đại thiên, Diêm Vương chiếc điện chẳng hiền, đài cao nghiệp cảnh soi liền tội căn, Địa Tạng Bồ Tát thiện nhân chứng minh công đức của chân Diêm Phù. Nam mô Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Nguyện hương, nguyện mây hương màu này khắp cùng người phương cõi, cúng dường tất cả Phật, tôn pháp các Bồ Tát, vô biên chúng thanh văn và cả thảy thánh hiền, duyên khởi đài sáng chói, chùm đến vô biên cõi, xong khắp các chúng sanh, đều phát Bồ Đề Tâm, xa lìa những nghiệp vọng, trọn nên đạo vô thượng. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô hương cúng dường Bồ Tát Ma Ha Tát. Bài văn phát nguyện. Lạy đấng Tam Giới Tôn, quy mạng mười phương Phật, này con phát nguyện rộng, thọ trì kinh Địa Tạng, trên đền bốn ân nặng, dưới cứu khổ tam đồ, nếu có kẻ thấy nghe, đều phát Bồ Đề Tâm, hết một báo thân này, sanh qua cõi cực lạc. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Bài kệ khai kinh. Pháp vi diệu rất sâu vô lượng, trăm nghìn muôn ức kiếp khó gặp, này con thấy nghe được thọ trì, nguyện hiểu nghĩa chân thật của Phật. Nam mô U Minh Giáo Chủ hằng nguyện độ sanh, địa ngục vị không thể bắt thành Phật, chúng sanh độ tận phương chứng Bồ Đề. Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Đại Bi Đại Nguyện Đại Thánh Đại Từ Bổn Tôn Địa Tạng Bồ Tát Ma Ha Tát. Quyển Trung. Bổn hạnh Địa Tạng thệ nguyện rộng sâu, gậy vàng châu sáng độ chúng sanh, địa ngục khổ không ngần, tinh tấn kiên thành, khỏi mắc khổ trầm luân. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Pháp. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Pháp. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Pháp. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Quyển Hạ. Bổn thể Địa Tạng so nhân trong kinh, tăng tật câm ngọng do tiền sanh, đời nay tụng đại thừa phước lợi vô cùng, quyết sang báo vãng sanh. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Tăng. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Tăng. Nam mô Thường Trụ Thập Phương Tăng. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Nam mô Đại Nguyện Địa Tạng Dương Bồ Tát Ma Ha Tát. Đao Lợi Thế Tôn nói pháp màu, Địa Tạng công hạnh rất rộng sâu, thánh giáo mãi truyền sao chẳng ngớt, khắp lợi trời người khỏi khổ sầu. Trời A-tu-la dạ so thảy, đến nghe pháp đó nên trí tâm, ủng hộ Phật pháp khiến thương con, mỗi vị xuyên tu lời Phật dạy. Bao nhiêu người nghe đến chốn này, hoặc trên đất liền hoặc hư không, thường đối người đời sanh từ tâm, ngày đêm tự mình nương pháp ở, nguyện các thế giới thường an ổn, phước trí vô biên lợi quần sanh, bao nhiêu nghiệp tội thảy điều trừ, xa lìa các khổ về viên tịch. Hằng dùng giới hương xoa vốc sáng, thường gìn định phục để giúp thân, hòa màu bồ đề khắp trang nghiêm, tùy theo chỗ ở thường an lạc. Nam mô Tòa Tạp Phụ Chánh Hậu Pháp Chư Tôn Bồ Tát Ma Ha Tát. Ma Ha Bát Nhã Ba La Mật Đa Tâm Kinh. Quán Tự Tại Bồ Tát hành thâm Bát Nhã Ba La Mật Đa Thời, chiếu kiến ngũ uẩn giai không độ nhất thiết khổ ách. Sa Lợi Tử, sắc bất gì không, không bất gì sắc, sắc tức thì không, không tức thì sắc, thọ tưởng hành thức diệp phục như thị. Sa Lợi Tử, thị chư pháp không tướng,
bất sanh, bất diệt, bất cấu, bất tịnh, bất tăng, bất giảm, thị cố, không chung, vô sắc, vô thọ, vô tưởng, vô hành, vô thức, vô nhãn, vô nhĩ, vô tỷ, vô thiệt, vô thân, vô ý, vô sắc, vô thinh, vô hương, vô vị, vô xúc, vô pháp, vô nhãn giới, nảy trí vô ý thức giới, vô vô minh diệt, vô vô minh tận, nảy trí vô lão tử, diệt vô lão tử tận, vô khổ vô tập, vô diệt vô đạo, vô trí diệt vô đắc, dĩ vô sở đắc cố, bồ đề tắc đỏ y bát nhã ba la mật đa cố, vô tâm quái ngại, vô quái ngại cố, vô hữu khủng bố, viễn ly điên đạo mộng tưởng, cứu cánh niết bàn, tam thế chư Phật y bát nhã ba la mật đa cố, đắc a nậu đa la tam miệu tam bồ đề, cố tri bát nhã ba la mật đa, thị đại thần chú, thị đại minh chú, thị vô thượng chú, thị vô đẳng đẳng chú, năng trừ nhất thiết khổ, chân thiệt bất hư, cố thiết bát nhã ba la mật đa chú, tức thiết chú viết, ít đế, ba la ít đế, ba la tăng ít đế, bồ đề tát bà ha, ít đế, ba la ít đế, ba la tăng ít đế, bồ đề tát bà ha, ít đế, ba la ít đế, ba la tăng ít đế, bồ đề tát bà ha, ma ha bát nhã ba la mật đa, bạc nhất thiết nghiệp chướng căn bổn đắc sanh tịnh độ đà la ni. Nam mô A Di Đà Bà Dạ, Đa Tha Dạ Đa Dạ, Đa Điệt Dạ Tha, A Di Rị Đô Bà Tỳ, A Di Rị Đa Tắc Nam Bà Tỳ, A Di Rị Đa Tỳ Ca La Đế, A Di Rị Đa Tỳ Ca Lăng Đa, Già Di Nị Già Già Na, Chỉ Đa Ca Lệ Ta Bà Ha. A Di Đà Phật Thần Kim Sắc, Tướng Hảo Quang Minh, Vô Đẳng Luân, Bạch Hào Yển Chuyển, Ngũ Tu Di, Hán Mục Trừng Thanh Tứ Đại Hải, Quang Trùng Hóa Phật Vô Số Ức, Hóa Bồ Tát Chúng Diệt Vô Biên, Tứ Thập Bát Nguyện Độ Chúng Sinh, Cửu phẩm hầm linh đăng bị ngạn. Nam mô Tây Phương Cực Lạc Thế Giới Đại Từ Đại Bi A Di Đà Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Nam mô Đại Thế Chí Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Vân Thù Sư Lợi Bồ Tát. Nam mô Đại Hạnh Đại Phổ Hiền Bồ Tát. Nam mô Địa Tạng Vương Bồ Tát. Nam mô Thanh Tịnh Đại Hải Chúng Bồ Tát. Sám thập phương, thập phương tam thế Phật, A Di Đà đệ nhất, cửu phẩm độ chúng sanh, oai đức vô cùng cực, ngã kim đại quy y, sám hối tam nghiệp tội, phàm hữu chư phước thiện, chí tâm dụng hồi hướng, nguyện đồng niệm Phật nhân, cảm ứng tùy thời hiện, lâm chung tây phương cảnh, phần mình tại một tiền, kiến phần giai tinh tấn, đồng sanh cực lạc quốc, kiến Phật độ như liễu, như Phật độ nhất thiết, vô biên phiền não đoạn, vô lượng pháp môn tu, thệ nguyện độ chúng sanh. Tổng giai thành Phật đạo, hư không hữu tận, ngã nguyện vô cùng, hư không hữu tận, ngã nguyện vô cùng, tình dữ vô tình, đồng viên chủng trí. Nhất giả lễ kính chư Phật, nhị giả xin tán Như Lai, tam giả quảng tu cúng dường, tứ giả sám hối nghiệp chướng, ngũ giả tùy hỷ công đức, lục giả thỉnh chuyển pháp luân, thất giả thỉnh Phật chủ thế, bát giả thường tùy Phật học, cửu giả hằng thuận chúng sanh, thập giả khổ giai hồi hướng. Phạm sám mười phương chư Phật ba đời Di Đà đệ nhất chẩn rời quần sanh, sen vàng chính phẩm sẵn dành, oai linh đất cả đã thành vô biên, nay còn dân tấm lòng thiền quy y với Phật, sám liền tội căn, phước lành con có chi chăng, ít nhiều quyết cũng nguyện rằng về Tây, nguyện cùng với bạn tu đây, tùy thời cảm hứng hiện ngay điềm lành, biết giờ biết khắc rõ rành, làm chung tặng mặt cảnh lành Tây phương, thấy nghe chánh niệm hơn thường, vẫn sanh lập quốc đồng nương hoa vàng, hòa nở thấy Phật rõ ràng, thoát vòng sanh tử độ an muôn loài, phiền não đoạn thể dứt trừ, pháp môn tu học chẳng còn dư, chúng sanh nguyện độ bờ kia đến, Phật đạo cùng nhau chứng chí như, hư không cõi nổi dẫu cùng, nguyện con còn mãi chẳng cùng chẳng thiên, không tình cùng có đồng quyền, chí màu của Phật đồng viên đồng thành. Sám Phổ Hiền, nay con lại nguyện tu hành, Phổ Hiền nguyện lớn sẵn dành 10 môn, một là nguyện lại Thế Tôn, hiện thân trước Phật hết lòng kính tinh, hai khen Phật đức rộng thinh, lời hay tiếng tốt, tận tình ngợi ca, ba thời sắm đủ hương hoa, tràng phan bảo cái dân ra cúng dường, bốn vì mê chấp làm đường, tham sân nghiệp chướng còn thường sám luôn, năm suy công đức vàng muôn, của phàm của thánh con đồng vui ưa, sau khi Phật chứng thượng thừa, phép màu con thỉnh đã vừa truyền trao, bảy lòng chẳng chút lãng sao, cầu xin chư Phật chớ vào vô dư, tám thường tu học đại thừa, bao giờ bằng Phật mới vừa lòng con, chính thề chẳng dám mỏi mòn, dắt chiều muôn loại điều tròn pháp thân, mười đêm tất cả không quân, mọi loài cùng hưởng khắp trần cùng vui, mười điều nguyện lớn nguyện rồi, nguyện về cực lạc nguyện ngồi tòa sen. Hồi hướng phúng kinh công đức thù thắng hạnh, vô biên thắng phước giai hồi hướng, phổ nguyện pháp giới chư chúng sanh, tóc quảng vô lượng quang Phật sát, nguyện tiêu trăm chướng,
trừ phiền não, nguyện đắc trí huệ chân minh liễu, phổ nguyện tội chướng tất tiêu trừ, thế thế tường hành Bồ Tát đạo, nguyện sanh Tây phương tịnh độ chung, cửu phẩm liên hoa vi phụ mẫu, tha khai chúng Phật ngộ vô sanh, bắt hối Bồ Tát khi bạn nữ, nguyện dị thử công đức, phổ cập ư nhất thiết, ngã đẳng giữ chúng thanh, giai cộng thành Phật đạo.